Thời gian này mưa nhiều quá, hỏng hết dưa non rồi. Mưa nhiều làm dưa bị thối mất. Giá như mà mình trồng sớm hơn thì dưa này nó sẽ phát triển tốt hơn. Mình trồng muộn quá nên là gặp phải thời gian mưa nhiều. Quả này to thật đấy. Cũng có một số quả to như này rồi. Chắc vài ngày nữa là lại được thu hoạch dưa này rồi. Mưa nhiều quá, nước tràn vào hết ruộng dưa, cả nước mưa cũng nhiều, và ruộng dưa là ướt hết. Bác ơi, ruộng cà này của nhà bác ạ. Thế cháu cũng đang tiện đường đi chợ qua đây ấy. Thì bác bớt cho cháu một đùi này được không ạ? Vâng, thế bác cho cháu nhận một đùi để cháu đi chợ nhé.
bây giờ bác về nhà cân hộ cháu ấy, chắc là sẽ gửi tiền bác. Con ơi, con ơi, dậy đi con. Đi đâu mà đến sáng như thế, giờ này còn ngủ chưa dậy. Dậy đi con ơi, dậy đi. Mẹ đang đun đồ ăn sáng cho con rồi đó, dậy đi.
Rồi đi hôm nào cũng đi nửa đêm cả ngày, sáng mới về. Cứ đà này là mẹ không cho ở đây đâu. Chẳng tìm công ăn việc làm suốt ngày đâu đâu thôi. Rời đi. Rồi ăn mì thì không chưa biết ăn mì rồi. Dậy đi. Chẳng tìm công ăn việc làm gì suốt ngày đeo đầu nắm thế này. Có dậy ăn không? Dậy đi, có chuyện này muốn nói này. Ghê có chuyện gì nói. Dậy đi, không dậy mẹ của anh Hùng nó ra bây giờ đấy. Mẹ làm chuyện đấy này. Việc làm thì không tìm, suốt ngày chỉ đeo đầu. Dậy đi, ra đây cho rửa mặt đi. Để ăn sáng. Đi đi. Hôm nào mình đưa cả anh ấy về. Cái đàn này mẹ không thể chấp nhận đâu. Nhanh lên. Lớn rồi mẹ làm gì nữa. Đi đấy cho rửa mặt đi. Sáng này có mỗi chồng con mà bảo là chẳng chịu nghe, làm mình quá thất vọng. Vào ăn sáng đi, có chuyện mẹ muốn nói đây. Mẹ chuyện gì ngon, có dậy sớm ngon. Giờ này còn ngủ, hôm nào cũng đi nửa đêm cả ngày, giờ này còn ngủ. Người ta thì giờ này người ta đã kiếm được bao nhiêu tiền rồi, con chỉ có ăn với ngủ thôi. Ăn đi. Không chưa hết rồi. Thế thời gian vừa qua đi đâu mà mẹ đi tìm gọi điện thoại cũng không liên lạc được, tìm hôm nay mới thấy là con là thế nào? Mẹ tìm con có việc gì à? Cứ ăn xong thì mẹ có chuyện mẹ muốn nói. Thế mẹ ăn chưa? Mẹ ăn rồi. Ngon lắm mà. Đúng rồi mà, toàn nấu luyện ngon. Ăn từ từ thôi không lại nghe. Đêm hôm thì thức đêm nữa không, bây giờ chẳng ngon. Mà mẹ nuôi gấu gì rồi? Con nghe tiếng kêu ở bên. Nào thì tụi con ngon nha. Vì còn nhỏ chứ ăn được đâu anh ạ. Mà này mẹ hỏi này. Mẹ cứ nói vậy. Cái số tiền đấy mẹ vay mẹ đưa cho con ấy thì con trả nợ những đâu, hiện bây giờ còn không? Con là nợ hết rồi mẹ. Mấy trăm triệu mà trả nợ hết. Trả nợ những đâu mà đã hết 200 triệu rồi. Thì con nợ người ta thì con mới trả thôi, cả gốc lẫn lãi nó gốc với lãi để ra thì con phải trả hết nợ luôn đấy. Số tiền con vay ít mà tiền lãi cũng nhiều. Anh Hùng nó phán xét cũng phải, nó bảo những người như con thì làm sao mà người ta cho vay hẳn mấy chục triệu một lúc, dựa vào đâu người ta cho vay? Chẳng qua mẹ đứng ra mẹ vay cho con thì con cũng phải như thế nào,
cũng phải nhớ mẹ. Bây giờ anh ấy đến anh đòi mẹ, bây giờ mẹ tay trắng, mẹ không có đồng nào để mẹ giả anh mẹ phải khất. Thì bây giờ con tính nào? Thì mẹ cứ khất thôi, bây giờ con cũng giảm nợ hết rồi, bây giờ làm nào? Nếu mà con có thì con chắc đấy là như này. Mẹ quá thất vọng với con. Một người chơi bời lêu lỏng với con, không bao giờ người ta bỏ một số tiền lớn như thế để người ta cho con vay đâu. Mà anh Hùng anh cũng muốn tặng con đấy. Anh Hùng tìm con cái gì này? Anh bảo anh gặp con để coi như là hỏi về chuyện tiền nong. Mà mẹ đưa cho con số tiền lớn như thế, anh ấy đang bực mẹ đấy. Này anh xong thì uống nước đi. Vâng. Mà nói thật cho mẹ biết đi, số tiền con đã tiêu hết chưa? Uống nước đi. Cứ nói thật với mẹ đi, là số tiền đấy con đã tiêu hết chưa? Anh Hùng nó đang nghi ngờ đấy. Nếu mà để chuyện này vỡ lở ra ấy, thì chỉ có trời cứu thôi. Cho nên hãy thành khẩn nói với mẹ đi. Còn thì đưa cho mẹ để mẹ trả công trả nợ. Còn trước cũng giảm nợ hết rồi, gần hết rồi. Thế còn số tiền ít là bao nhiêu? Cứ đưa cho mẹ để mẹ trả cho người ta. Chứ còn con cũng biết đấy, mẹ bây giờ già như rồi, mà mẹ vay một lúc một đống tiền như thế thì con bảo là mẹ làm gì để mẹ trả cho các anh ấy. Nói thật với mẹ là hôm nọ con giảm nợ một ít xong còn đi con tiêu, bây giờ còn ít rồi mẹ. Nhưng mà con muốn giữ lại cái chỗ đấy để con để sau này nếu mà có gì ấy thì con còn để dùng. Không, phải đưa ra. Mẹ đã hẹn anh ấy là hạn hôm nay là hạn chót rồi, cho nên là con phải đưa số tiền đấy để mẹ có nhiều thì mẹ trả nhiều, có ít thì mẹ trả anh trước ít. Mẹ thất hứa với anh lần sau mẹ chẳng dám nhìn mặt anh nữa đâu. Hàng xóm láng giềng, họ hàng gần thì anh mới cho vay, anh tin tưởng mẹ anh mới cho vay. Còn những như con đó, một cắt người ta cũng không cho vay đâu. Bây giờ con đưa hết cho mẹ nữa thôi, mẹ không lo cho con được sao? Không lỡ làm gì. Bây giờ con cứ đưa cho mẹ để mẹ trả nợ, xong thì mẹ khác đi kiếm công an việc làm cho con. Chứ còn bây giờ mà cứ lông bông đau bao này, bây giờ mẹ mỗi tuổi mỗi già rồi, làm sao mẹ lo cho con được trọn đời được. Cho nên bây giờ con phải mạnh mẽ lên, con đi tìm công an việc làm để con kiếm tiền con tiêu, chứ không thể bám vào cái bà già này mãi được đâu. Nhưng mà con muốn giữ số tiền này để con có lo cho tương lai chứ. Mấy nữa con còn phải lấy vợ, xong là con cũng muốn có một cái nhà riêng này. Con sợ đưa cho mẹ hết xong rồi mẹ không lo cho con nữa. Bây giờ con còn bao nhiêu con cứ đưa cho mẹ, rồi mẹ khác lo cuộc sống cho con sau này. Chứ còn bây giờ mà con để số tiền đấy, con nhẹ dạ, con sẽ bị người ta dụ dỗ, người ta mua chuộc, người ta lừa hết số tiền đấy. Cho nên trước mắt bây giờ là con cũng phải đưa cho mẹ để mẹ cầm hộ, để mẹ trang trải công nợ đã. Xong rồi mẹ các tính toán, mẹ lo cuộc sống cho con, lo vợ, lo nhà,
con cứ yên tâm. Mẹ phải hứa với con nhá, mẹ phải hứa phải lo cho con thì con mới đưa tiền vào cho mẹ. Yên tâm đi, mẹ sẽ bù đắp cho con, không thua chú kém bạn, phải bằng bạn bằng bè hoặc còn vượt trội hơn. Mẹ con không muốn ở nhà trọ nữa đâu, mẹ làm sao mẹ con về ở đây. Thì nhà trọ chặt chẽ thì thôi thì cứ để mẹ tính. Thì cứ đi lấy tiền đưa cho mẹ con nhé. Ăn xong chưa? Vâng, xong. Ăn xong thì mẹ rửa bát nhé. Vâng. Đây mẹ, tiền. Còn bằng này mẹ. Kia con đã nợ con tiêu một phần này. Thế ngoan, con của mẹ ngoan thế có phải mẹ quý không? Mẹ sẽ bù đắp cho con bằng bạn bằng bè, con yên tâm. Vâng. Được không? Chỗ này để mẹ trả lại anh Mạnh. Thế thì như thế thì mẹ mới tin tưởng con được. Chứ còn là con mà luôn nẹo là mẹ không bao giờ mẹ tin tưởng con. Nếu như thế thì con của mẹ ngoan ạ. Thế thì mẹ sẽ lo cho con bằng bạn bằng bè. Vâng. Mẹ sẽ lo cuộc sống cho con sẽ sung túc. Con yên tâm. Con không muốn lừa dối mẹ đâu. Tại lúc trước con khó khăn nhưng nên là con thấy tiền con thích xong là con muốn giữ lại để con tiêu mà mẹ bây giờ mẹ lấy hết tiền của con thì con lấy gì tiêu nữa không? Con yên tâm đi. Số tiền lớn như này, số tiền chẵn này thì con phải để mẹ trả nợ anh ấy. Bởi vì là anh ấy đấu thầu cái dự án này của anh ấy hơi lớn. Cho nên là mình phải có lòng tin. Một lần bất tín thì vạn lần bất tin con ạ. Cho nên là phải hoàn lại anh số tiền này. Chứ còn tiền lẻ thì mẹ vẫn còn để cho con tiêu cơ mà. Con yên tâm nhé. Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ con muốn có một cái xe máy để đi mặc bạn bằng bè mẹ giúp xe cho con một cái xe máy được không? Không được. Số tiền này bây giờ phải trả anh đấy chứ làm sao mà con mẹ để lại để mua xe cho con được. Thôi cứ từ từ mẹ tính tiếp. Bây giờ cứ chịu khó đi bộ. Sang bữa nửa tháng mẹ sẽ tính tiếp. Thế con nhé. Thế cũng... À con này. Còn chuyện này mẹ muốn nói với con. Mẹ cứ nói đi ạ. Mấy lâu nay ấy, anh Hùng nó cũng bảo mẹ đi tìm kiếm con. Thế mà mẹ cũng đi tìm kiếm hàng bao nhiêu ngày thì mới thấy con, mới đón được con về. Thì bây giờ mẹ phải gọi điện, mẹ báo cho anh Hùng nó ra là con về rồi thì để mẹ báo tin này cho anh Hùng biết. Anh Hùng lại tìm con có việc gì ạ? Anh Hùng cũng anh ấy lo lắng cho cái số tiền lớn như thế, sợ con tiêu pha hết thì mẹ không biết trông ngóng ở đâu, cho nên là anh mới lo cho mẹ thôi con ạ. Thôi thế thôi mẹ đừng gọi anh ấy về, gọi anh ấy về làm gì, con về rồi. Con mang tiền về trả mẹ rồi, mẹ không gọi anh ấy về làm gì nữa à? Không được đâu con ạ. Nếu mà không gọi anh ấy ra không gọi anh ấy ra ấy, thì lần sau ấy mẹ con mình có vướng mắc cái gì ấy thì không bao giờ anh giúp đỡ đâu. Mà cái số tiền này con mang về đã đủ để trả anh hàng xóm đâu.
cho nên là phải nhờ vả vào anh ấy thì anh mới trả công trả nợ cho mẹ con mình được. Mà con có muốn ở cái nhà này không? Có chứ, nhà đẹp như này ai chẳng muốn ở rồi này. Thế thì phải là bây giờ phải lấy lòng anh ấy đã, thì phải nói chuyện với anh có đầu có đuôi thì anh mới nguôi ngoai, thì anh mới chấp nhận cho con ra đây chứ. Con phải gặp anh ấy để nói chuyện trực tiếp với anh ấy. Con hiểu ý mẹ nói không? Con hiểu rồi. Thế cứ thế con nhé. Thế để giờ mẹ gọi điện cho anh Hùng nhé. Alo, Hùng à? Ừ, hôm nay con có đi làm không? À, có đi làm hả con? Thế trưa nay con đi làm về thì con sẽ vào đây nhé. À, hôm nay mẹ cũng tìm được em nó về rồi. Thế con sẽ vào đây để anh em nói chuyện cho nó được tình cảm con nhé. Ừ thì có gì em nó sai trái thì con dạy bảo em nó thay mẹ. Ừ được rồi. Thế con nhớ nhá, trưa con vào đây nhá. Đấy, mẹ gọi cho anh nó rồi đấy. Vâng ạ. Anh nó vào, nó bảo thì con phải nghe nhá. Vâng. Nó là cảnh sát đấy. Bố này không nó cũng có ăn có học, chứ nó không như con đâu. Vâng, con biết. Thế thôi thế bây giờ con ngồi đây nhá. Để mẹ đi sang mẹ trả tiền cho anh Mạnh nhá. Thế thôi mẹ đi trả tiền cho anh mà anh còn đi ngủ thì buồn ngủ quá. Lại ngủ, suốt ngày chị ăn đi ngủ ấy. Lo mà làm chứ suốt ngày ăn đi ngủ đấy à? Mạnh ơi! Mạnh ơi! Mày quá cháu ở nhà. Cháu người bác vào uống nước ạ. Ừ. Bác vào một phát. Mày quá hôm nay có cháu ở nhà. Vâng. Đang làm gì đi cháu? Dạ cháu đang cộng ít sổ sách để mấy cái dự án cũ mà bác cháu đang tổng hợp lại một chút. Bác uống nước ạ. Uống nước đi cháu. Dạ vâng. Thế bác sang tìm cháu có việc gì không ạ? Chuyện là thế này. Bác muốn sang gửi lại cháu số tiền mà hôm trước bác mượn của cháu đấy. Dạ Thế vâng. nhưng mà cháu thông cảm nhé, bác chưa đủ nữa. Cho bác cấp lại. Bác chỉ là cháu một nửa thôi. Được ạ. Ừ. Thế thì chết cháu rồi. Bác không cố xoay để gửi lại cháu hết được à? Chứ mấy hôm nữa nếu mà cháu đấu thầu nếu mà thiếu thì cháu biết làm sao bây giờ bác. Cháu cũng hết sức thông cảm cho bác. Bác cũng đi chạy vay mượn bao nhiêu ngày nay không được. May quá hôm qua bác đi tìm được cái thằng con trai nghịch tử của bác về. Thế là nó mới tiêu hết một nửa thôi cháu ạ. Thế cậu ấy không đem đi trả nợ bác? Nó nợ có vài chục đấy cháu ạ. Nhưng mà nó cầm để nó ăn tiêu chắc táng thôi. Bởi vì là bạn bè đấy, nhậu nhẹt đấy. Chứ còn nó vay mượn là nó không vay đến mức đấy đâu. Chẳng qua nó vì nó nói nửa bác thế thôi. Đấy, cháu đã bảo bác rồi chứ bác phải tìm hiểu kỹ vào. Xong thì bác nếu mà bác đi trả nợ hộ cậu đấy bác phải đi cùng chứ bác lại cứ đưa tiền cho cậu đấy thế. Bây giờ may còn tìm được cái không thì lại hết, cậu ấy lại tiêu hết sạch chỗ này nữa thì biết làm sao.
Đấy, hôm nay về bác phải định nó đấy cháu ạ. Bác định là con còn bao nhiêu thì con đưa cho mẹ, để mẹ trả lời anh Mạnh, anh ấy tốt lắm. Một lần bất tín thì bạn lần bất tin, thì con cứ đưa hết cái số còn lại cho mẹ, thì mẹ sẽ phải lo cho con đến nơi đến chốn, thế nào nó hy vọng nó lấy nó đưa cho bác đấy. Mới có hơn chục hôm mà cậu ấy tiêu cái gì mà nhiều tiền thế? Chẳng biết nó tiêu gì, bạn bè tụm năm tụm ba gì mà nửa đêm cả gáy nó mới về cháu ạ. May quá nó còn về đấy, nếu mà bác không tìm được nó thì không biết kiểu gì nữa. Thôi thì cháu thông cảm nhé, cháu cứ cầm số tiền này cho bác, xong thì sau vụ này thì là bác sẽ xoay sở bác giả cháu tiếp nhé. Thế này thì chết cháu rồi, hỏng hết việc của cháu. Ôi cháu ạ, thông cảm cho bác cũng đi xoay chạy hết rồi, cũng không vay được, thì cháu cố cầm lại cái số tiền này, thì cháu hết sức thông cảm cho bác, thì để bác sẽ xoay chạy sau, bác trả cháu sau. Bác cháu hết sức thông cảm nhé. Thôi được rồi bạn. Cháu cũng nể bác với anh Hùng, mình người nhà với nhau, thì bác xoay sở gửi cháu sau cũng được, nhưng mà sớm sớm bác nhé. Cháu vào dự án mới này cháu cũng cần tiền lắm. Hết sức thông cảm cho bác nhé. Vâng, còn chuyện đấu thầu thì cháu sẽ vay bạn bè anh em thêm một chút cũng được. Vâng. Thì cũng may mắn là gặp được cháu là tử tế thì mới cho bác vay, chứ còn bác chẳng xoay chạy đâu được. Thế cho nên là cháu yên tâm, bác sẽ xoay chạy, bác dạy cháu một ngày sớm nhất có thể thì mới giữ được lòng tin cháu ạ. Dạ vâng. Nhưng mà bác có chuyện gì nếu mà lần sau mà dính cái tiền nong thì bác phải tìm hiểu kỹ vào, chứ lần trước bác đã bị một lần rồi, giờ lại bác lại bị lừa lần nữa. Cháu thấy bác dính chuyện tiền nong rồi bác dễ tin quá. Bác cảm ơn nhé. Vâng. Bác cảm ơn những lời cháu nhắc nhở bác phải khắc cốt ghi tâm. Thôi thế bác xin phép bác về đây. Dạ vâng. Thế bác về. Thế bác về nhé. Vâng. Kia một cái thể loại gì hết đó. Mày không sao, mẹ đang đau cái chết nước thì không sao. Xương đang nói hết ra. Bạn anh muốn nhỉ? Một cái hẹp của nó cho chị. Muối theo nhau cho nó chua. Nhà dùng được à? Hả? Hàng xóm chị. Lần chưa? Mấy mình mua. Nhỏ nhỏ nhỏ
mà cái không dám rồi cái gì dám. Hôm nay cái chìa khóa xe nhá. Anh chưa gọi bác chưa? Khoảng số ở phía sau Ai để đây nhỉ? Dầu á. Không bao tiền cân. Mua cà chị ơi. Cái cà là phải nấu canh chưa? Nấu đi. Cháu người nhà. Mai cường về con nhóc, ui đến mai nấu ngon rồi. Phải nấu tươi nó ngon. Cả làm mai thôi, kể cả bánh một quả được mình phải xoắn kiểu. Mua quả lon, mua quả già đó. Mua quả tay. Còn đúng rồi đang thế. Phải đến lon không có chú. Còn với bé là lon quả tay to hay lon. Mình mua về nấu canh thì canh thôi. Cà bóng. Em bảo là chị nhà em thì mới đi làm như thế. Tao điện cho bà kia mày ăn thì lấy làm lấy con. Anh chị đây có. Phải như con thôi. À con cái gì? Mày dắt cô 3 cân rồi. Mẹ ăn bắt các bạn. Nó cà chị ơi. Từ chưa cà đi không? Yêu nhỉ. Còn đâu ấy. Cái chuyện này còn đây. Bao trăm cho Ba 4 cân đều được đấy. Mai ra cái ăn phơi được. Quả vừa vừa ấy, đừng lấy quả to đừng. con nó khỏe. Người làm cho thì con nó Canh ăn ngon lắm. Tôi lấy quả già già về chị Dung chị muối. Ăn một đao mà lai. Cà này ơi. Rồi nhiệt tình với nhóm không đấy. Nhiệt tình tí nữa là Cái gì không muốn ăn mà phải ăn à? Thử cà đi ơi. Đây bác em có nước ngọt. 20.000. À quên lấy trả tiền đấy cho chung 3 tiền. Tám không tiêu tiền này là không vào đi chợ. Thế lấy đâu tiền dầu làm sao? Cái này 200 nhé. Em một cà. Không ăn
luôn. Họ ăn em ở khu mình cả anh ơi mua anh không mà điện thoại cũng sập nguồn thế là nghe đi chuông một phát thì đúng một tiếng chuông xong là tắt luôn là không thấy gì nữa thấy lập nên thì có cái chúng bạn gần tươi này chắc em vừa hái từ sáng à? Vâng. Tươi ngon nhất. Còn bằng này con lớn nó này mà cái này con lớn này ơi uống đây không phải là Quang ốm. ơi mua rồi từ khuôn họ và phải nói gì họ vừa vứt chị có quay nhé mấy cái cài thôi cái tô này nó phải thế nó mới ngon biết ăn nhiều và các bạn có nhựa nước gì anh chị rồi chưa đẹp hả Đêm thì đi cả đêm, ngày thì ngủ, tí hồi về nó lại nói cho.
Thế con đi làm mà có mệt, có vất vả không con? Dạ cũng bình thường thôi, cũng không mệt lắm đâu. Hôm nay thời tiết cũng mát trời. Thì hôm nay được ngày mát trời. Vâng. Thế tình hình thế nào rồi mẹ? Cái chuyện mà con bảo mẹ gọi em nó về ấy, mẹ đã tìm thấy rồi đúng không? Thì bây giờ em ấy đâu rồi? Cũng như dự tính của con, em nó cũng không dám tiêu hết số tiền đấy đâu con ạ. Nó đưa lại cho mẹ 100, mẹ cũng gửi lại cháu Mạnh rồi. Mà bây giờ nó bảo nó mệt, nó đang nằm trong phòng ấy. Thế chắc là lại đi chơi đi bời, người giờ về ban ngày mới lăn ra ngủ đấy. Mẹ xem nào, khuyên bảo em ấy đi chứ để thế làm sao mà được. Con trai của mẹ phải tính như nào nó về sau này nó hướng nó thuận lợi các thứ, chứ còn cứ để thế thì còn ra gì là người nữa. Đợt này cũng được một tí tiến triển đấy con ạ. Nó bảo là vay mượn như thế, nhưng mà mẹ đưa số tiền lớn như thế nhưng mà em nó cũng không dám tiêu hết. Nó bảo là nó chỉ nợ có vài chục triệu thôi, nhưng mà tiền lãi tiền miếc ấy, với lại nó trả tiền phòng tiền trọ với lại ăn uống ấy. Thế từ hôm đến giờ thì không nợ với lại lãi với lại tiền phòng tiền trọ thì cũng hết 100 nữa con ạ. Thế em nó cũng đang muốn là xin thêm công việc để nó đi làm, nó phụ giúp mẹ thêm. Thì mẹ cũng đang bảo là đi tìm việc cho nó đấy con ạ. Xin thêm công việc để làm, đi làm là đúng rồi thế nào nữa. Tầm tuổi này thì còn lông bông, còn chưa công ăn việc làm như nào. Mà mẹ thấy con nói có đúng không? Đã nói từ đầu rồi, phải để ý. Lời con nói có sai đâu, thế bây giờ mới nhìn thấy. Nhưng được cái là giả được hết nợ rồi là cũng được rồi. Thế bây giờ mẹ khuyên thế nào tu chí mà làm ăn. Thì con không tham gia cái chuyện sâu của hai mẹ con mẹ đâu, con không đi sâu đâu. Bây giờ con có gì con chỉ nhắc nhở mẹ thôi, mẹ có nghe không thì tùy thôi. Đấy, vừa rồi con nói đấy, mẹ cũng không nghe. Bây giờ con cũng không thể nào mà theo sát mẹ được mãi. Thế tùy mẹ với lại em sau này sắp xếp công việc cho em thế nào, phải tính toán ra làm sao thì tùy mẹ. Đấy. Còn bảo ba thì không đâu ra đó, thì đến lúc mà rơi vào con đường sa ngã thì con không biết thế nào đâu. Thì con nhắc trước với mẹ, con không có thời gian đâu để quan tâm đến sâu đến chuyện của mẹ con mẹ. Thì mẹ hôm nay mẹ cũng nói hết với em rồi. Thì mẹ bảo là con thì cái người vô học thì mẹ không chấp, nhưng mà anh thì mẹ nuôi cho anh nó ăn học tử tế. Thì anh nó nói thì con phải nghe, bởi vì là anh nó ăn học nó có bằng có cấp, thì muốn hay không thì nó cũng hơn con nhiều. Thì nó bảo thì con phải nghe, thì nó cũng đồng ý là con góp ý là nó nghe theo con. Thế thì bây giờ con cố gắng, con giúp đỡ mẹ, con hỗ trợ mẹ để dạy bảo em cho nó nên người. Không, con chuyện này con xin phép mẹ là con sẽ không bao giờ con liên quan đến con trai của mẹ cả. Con không phải trách nhiệm con dạy bảo em nó đâu. Kể cả số nợ ở đây, nếu mà mẹ mà không trả được thì con cũng sẵn sàng là con không thể trả thay mẹ nữa. Bởi con là công việc của con, là sự nghiệp của con. Thì con không có tiền để trả thay mẹ một lần nữa đâu. Đấy, thì con đã nói chuyện với lại Hoài ca rồi, là con quyết định là cho dù mẹ từ đây mà không trả được cho Mạnh hết lợi thì đấy là phần của mẹ. Con không thể nào con đứng ra cứu mẹ, giúp mẹ được nữa. Với Mạnh là cũng là người sai lầm khi mà đưa tiền cho mẹ. Đấy, bây giờ may còn trả được một nửa, chứ còn không thì cũng con chịu, con không có tiền đâu để con trả. Với lại cái này là bây giờ mẹ bảo con nhờ con bảo ban với khuyên bảo em, dạy dỗ em, thì con xin phép mẹ là quả này cho con từ chối, con không thể nào giúp mẹ được. Đấy, thì công việc của con nói với mẹ rồi. Vì bây giờ con cũng trưởng thành một sự nghiệp các thứ,
nhà cửa gia đình, bao nhiêu thứ đổ vào, con không thể nào con đi lo cho thêm một người khác nữa. Con còn chưa ổn định đâu với đâu ấy. Nhà cửa của con còn, gia đình tương lai của con có ổn định đâu với đâu đâu, bây giờ đi lo thế nào cho người khác nữa. Con đừng có nói thế, em nó cũng là con ruột của mẹ, làm sao mà con nói là người khác được. Thì trước mẹ chăm chút cho các con bao nhiêu thì bây giờ con cũng phải thương mẹ, con cũng phải có trách nhiệm một tí với em nó. Chứ còn con chú thẳng là con không có trách nhiệm với em thì cũng không được đâu con ạ. Bởi vì em nó cũng là con ruột của mẹ, mà mẹ lo cho các con từ đầu đến cuối. Bây giờ con trưởng thành rồi, con có sự nghiệp rồi thì con cũng phải hỗ trợ mẹ, con cũng phải thương mẹ. Con nói rồi, con nói là con làm, con sẽ không giúp đỡ đâu. Khi không phản ảnh nó con từ chối, cái gì con giúp được thì con giúp. Thế thôi, mẹ cứ bảo em nói thế nào thì bảo. Đấy, mẹ thấy không, bây giờ người ta còn đi làm mỏng mỏng, mình ở trong nhà ngủ. Mà tốt nhất là mẹ gọi cậu ta dậy để con nói qua với cậu ta một vài câu, xong thì con còn đi về, con nghỉ trưa thứ chiều con còn đi làm. Thế con ngồi đây để mẹ đi gọi em nó dậy nhé. Con ơi, con ơi, dậy đi con. Anh đến rồi, con dậy ra nói chuyện với anh một chút đi. Vâng. Để từ ra mà chờ con. Dậy đi. Anh không có thời gian chờ đâu, nó còn phải đi làm nữa kìa. Dậy đi. Dậy đi nhá. Đi làm về à? Tôi vừa mới về đến nhà. Tôi ngồi đây mà nghe anh nó dạy dỗ. Chứ còn thì anh nó nói thì con phải nghe, tiếp thu và rút kinh nghiệm. Chứ còn mẹ không thể bênh vực con được mãi đâu. Vâng, tôi biết rồi. Thế tình hình thế nào rồi, bây giờ lợn lần ra sao? Thế cậu đã dặn hết lợi chưa? Vâng, em giải hết nợ rồi. Thế bây giờ là không còn lỡ ai đúng không? Vâng, bây giờ là không còn nợ lần ai đâu. Thế sao lỡ một số tiền nhỏ, sao cậu lại hỏi mẹ, bắt mẹ phải đi vay, đi mượn, thì một số tiền lớn thế để làm cái gì? Em không làm gì ra tiền nữa, em muốn mà em lại muốn có tiền, em nói dối mẹ đi vay tiền cho em. Mẹ thì lấy đâu ra, cậu bây giờ cậu thanh niên trai sáng thì cậu thương mẹ chứ. Bây giờ bà cũng có tuổi rồi, lấy đâu ra tiền mà cậu bảo bà đi vay như thế mà đi chơi đấy. Bây giờ thanh niên chịu khó đi xin việc mà làm ăn, chứ bây giờ cứ lông ba lông bông mà tối thì đi chơi cả đêm, ngày ngủ thế này thì sau này còn phải nghĩ đến tương lai của gia đình của mẹ già ấy. Tôi nói như thế cậu phải xem thế nào đi, tới đây xin một công việc nào ổn định mà làm, không thể như thế mãi được. Vâng, em biết rồi. Đấy, anh nó dạy bảo con như thế, con nhớ lấy mà tiếp thu là tốt là bản thân con thôi, chứ còn không ai mà giúp đỡ con được mãi đâu. Vâng, con biết là con hiểu rồi mẹ. Đấy, như tôi cũng tạo điều kiện cho cậu rất thoải mái, tôi cho phép cậu đi lại nhà, bởi vì mẹ nó là người cũng có tiếng nói, cũng lời xin tôi bảo là cho đi lại để cho đồng hàng ở nhà trọ thì không chịu ở. Đấy, bây giờ tôi cũng cho cậu đi lại, cho cậu ở tạm đây vài ngày, nhưng mà chả biết là kiểu gì mà tiền long xong đi đâu mà mất tích mấy ngày của bà đi tìm. Tôi bảo bà đi tìm, nên hiện tại là đến bây giờ 4-5 ngày rồi, bây giờ mới hôm qua mới tìm thấy à.
đi tận những đâu mà không thể tìm được, không thể liên lạc được ấy. Bây giờ phải chủ động ấy, vì mẹ già các thứ, xót ruột này kia, bây giờ đi chơi nó phải có giờ giấc các thứ, tập trung vào mà làm mà ăn đi. Bây giờ tới đây còn vợ con gia đình, nhà cửa ấy còn chưa nói, mới làm một căn nhà như thế này, sau này làm một căn nhà các thứ thì cũng phải đơn giản thôi. Em nó cũng biết lỗi rồi con ạ. Bởi vì là công việc nặng nhọc thì em nó không thể làm được. Con cứ để từ từ. Em nó không có học thức nên xin xỏ công việc thì hơi khó. Cho nên là mẹ để một thời gian nữa mẹ sẽ lo công việc cho em. Thế còn bây giờ mà em nó làm những việc như phụ hồ, phụ hiếc thì là sức khỏe của nó cũng không có. Cho nên là làm những việc đấy là rất vất. Mẹ ngày xưa em cũng vất vả nhiều rồi, thì bây giờ mẹ muốn lo cho em nó một công việc nhẹ nhàng. Thì con cứ để mẹ từ từ nhá. Đấy, mẹ nói đúng anh ạ. Và số tiền là em không dám tiêu hết đâu anh. Em cũng đưa lại cho mẹ để mẹ trả cho anh Mạnh rồi. Em tính là để số tiền để lại làm ăn, nhưng mà thấy mẹ nói như vậy thì em lại mang về trả cho mẹ để mẹ đi trả nợ rồi anh ạ. Đấy, may mà cậu còn biết đường mà suy nghĩ, mà cầm tiền về không tiêu hết rồi thì lấy đâu ra tiền mà trả lại cho anh Mạnh. Mà mẹ thì bây giờ công việc kể cả phụ hồ hay là không quan trọng, miễn là ra tiền, đồng tiền chính đáng, không quan trọng thì cái góc độ là phụ hồ, phụ bữa, cái này thợ xây các thứ gì cả, đấy là đều mà công việc kiếm ra tiền bằng mỗi công sức, chứ không phải là đồng tiền đi kiếm xấu. Đấy thì phải từ từ. Trước kia con vất vả không có cái gì đâu, mẹ cũng biết đấy. Con đi làm hết tất cả mọi việc, làm thuê, làm mướn, xong thì mới cố gắng để học hành cho đâu ra đấy thì mới có ngày hôm nay chứ. Bây giờ để công việc thì bắt đầu từ từ chứ, không thể suy nghĩ là phụ hồ là ít tiền cái kia được. Quan trọng cái đồng tiền của mình làm ra nó phải xứng đáng, không thể ai chê trách là được. Nhưng con trình độ có thì công việc nó sẽ thuận lợi hơn con ạ. Em đây nó chẳng được ăn được học, với lại mẹ cũng muốn bù đắp cho nó những ngày tháng khổ sở. Cái đấy con hiểu rồi, con hiểu ý mẹ là muốn bù đắp cho em nó, nhưng mà phải làm thế nào cho sau này nó mới thành người lên người được. Bây giờ cứ chê việc này chê việc kia thì chọn công việc nhẹ nhàng các thứ thì máy tính không biết thì công việc bàn giấy lại càng không nữa, thì làm sao mà đòi lương cao mà nhàn hạ được. Mình phải chấp nhận với cuộc sống của mình trước mắt như thế, chứ xong đâu mình cố học hành này kia mình mới cải thiện công việc của mình sau chứ. Thì bây giờ mẹ cũng đang cố gắng để mẹ đưa em nó vào những công việc phù hợp với nó. Con cứ yên tâm, mẹ sẽ dìu dắt em nó vào những con đường đúng đắn. Rồi, thế là con chỉ nói chuyện với mẹ với em như thế thôi. Đấy nha, tôi là đấy khuyên bảo cậu hết rồi. Thế bây giờ là chính xác là tôi nói thật là tôi không thể nào mà nghe lời mẹ mà kèm cậu thêm được nữa, bởi vì tôi có cuộc sống của riêng tôi và cậu lớn rồi cũng biết suy nghĩ rồi. Đấy, thì làm sao hợp lý là được, chứ còn tôi không có thời gian để bảo ban mà lo cho cậu được. Đấy. Vừa rồi tôi nghe mẹ gọi cho tôi thì tôi mới về qua xem như nào thì mới biết đường mà mang tiền về mà vẫn còn như thế để trả lại cho Mạnh là được rồi. Đấy, còn số còn lại thì đấy thì xem thế nào thì trả được hết lợi cho họ. Thì bây giờ mẹ xem nào thu xếp mà xoay sở mà trả lốt cho Mạnh này để nó làm ăn, chứ còn nó không để anh em họ hàng gia đình thì làm sao như người ngoài làm sao cho vay tiền như thế được. Tiền nó đang làm ăn nó xoay vòng. Đấy, anh nó bảo ban thì con nhớ trong đầu nhá. Vâng, con biết rồi. Mà cố gắng mà đi làm con ạ.
Anh ngày xưa cũng vất vả chứ không phải là đùng một cái là anh được sướng đâu. Thì anh cũng vất vả, anh đi kiếm tiền để anh học hành phụ giúp mẹ. Thì bây giờ anh mới được cuộc sống như thế, mới có công ăn việc làm ổn định như thế. Thế con nghe những lời anh góp ý đấy, thì con phải nhớ. Đấy, mọi chuyện là như thế. Thì tôi vẫn chấp nhận cho cậu ở tạm ngôi nhà của tôi. Bởi vì cũng hoàn cảnh không có thì cũng không sao cả. Bây giờ tôi cho ở đây cũng không sao cả, miễn là không được rủ rê bạn bè về nhà tôi là cái thứ nhất. Cái thứ hai là không được động chạm đến đồ đạc của tôi linh tinh là được. Đấy, còn nếu mà ở thì tôi vẫn cho cậu ở thoải mái. Thì bây giờ bạn cũng vất vả rồi, tôi cũng suy nghĩ cho bạn một chút thì tôi mới cho cậu ở lại thôi. Đấy, xem sắp xếp thế nào tìm việc làm thấy cho cẩn thận nhé, làm ăn cho tử tế và bây giờ lớn rồi. Thì con cũng phải hứa với anh là con sẽ tìm một công việc ổn định để con làm. Cái đấy thì không phải hứa đâu mẹ, quan trọng là cái thể hiện bản lĩnh của mình như thế nào. Còn hứa thì con không cần cái lời hứa với mẹ không với con. Thì thôi con xin phép con đi về đây. Đấy, công việc là như thế, thi thoảng con sẽ về qua nhà, nhưng mà miễn là sao là như lời con nói là được, đừng có để thêm rắc rối về đến con là được. Con còn rất là nhiều công việc của con phải lo, còn việc mẹ nhờ con bảo ban dạy cho em thì con xin từ chối. Chào cậu nha, tôi đi đây. Thế con về nhá, đi đường cẩn thận con ạ. Đấy, con nói thế là đúng đấy con ạ. Con phải nghe lời anh ấy. Thì để mẹ sắp xếp, mẹ sẽ thu xếp mẹ tìm công việc ổn định cho con. Thì con phải chịu khó con làm thì mới có được. Không phải từ anh cũng hai bàn tay trắng, mà anh chịu khó anh làm thì bây giờ mới có công việc như thế. Chứ không phải đùng một cái mà người ta đưa công việc ngon đến cho con đâu. Cho nên con phải thật kiên nhẫn, làm việc gì cũng phải là bình tĩnh, tự tin thì mới chiến thắng được. Thế bây giờ vào bếp phụ giúp mẹ nhặt rau nấu cơm con. Chứ mẹ ăn tạm cái gì mẹ? Mấy hôm nay cũng buồn ngủ quá, con đi ngủ tiếp đây. Thôi mẹ nấu tạm tôi ăn nhé. Thế mà lúc nào cũng ngủ như thế thế nào? Ngủ quá. Cây bàng cứ mỗi mùa đông gió rét đốt, cây bàng bụi thơ, lá cành rụng hết, chắc nó đã hết. Tán lá xẻ ra như ô tô to đang làm mát, những bóng vàng to lắm. Cô mà cái năm em ngồi trong mát ơi là mát. Bàng tốt lắm, chê bàng cho em. Như ai chê bàng, không ai khỏi mắt. Bàng tốt lắm, chê bàng cho em. Chẳng ai chê bàng, cho bàng khỏi nắng. Cây bàng cứ vào mùa đông, gió về rơi buốt. Cây bàng bụi thơ, rụng lá hết, chắc nó mát hết. Khi rụng mùa nắng, tán lá xẻ ra như ô to. Trong như cái năm em ngồi vào trong, mát ơi là mát. Bàng tốt lắm, bàng che cho em. Con chào Đức nhá. Con chào cô ạ. Con đang học bài à? Vâng.
Ngoan thế nhỉ. Thế sáng nay con học bài á, cả Vâng. buổi á. Vâng. Ừ. Con ngoan quá, nhưng mà con học một lúc con phải nhớ là nghỉ nhá. Vâng. Không học nhiều quá là sẽ bị mệt đấy con ạ. Vâng. Thế cô có mệt không? Để con rót nước cho cô. Ừ. Cô cũng đi bộ cũng hơi mệt con ạ. Vâng. Thế thì con rót nước cho cô nhé. Ừ. Dạ, con mời cô uống nước ạ. Cô xin nhé. Thế sáng nay Đức dậy ấy, con có ăn hết cái phần cơm rang cô để phần cho con không? Dạ, con có ạ. Ừ. Thế con nhớ ăn hết vào con nhé. Vâng. Ăn nhiều để có sức khỏe. Còn học bài với lại giúp đỡ cô và bố làm những công việc phù hợp với con. Vâng. Mà Đức này, con ở nhà một mình ấy thì con nhớ là ở trong nhà thôi con nhé. Vâng. Không được đi ra ngoài đường chơi, tại vì ở chỗ nhà mình đây thì hơi vắng ấy, nên là con không được ra ngoài đường chơi đâu con nhé. Vâng ạ. Với lại ở đây gần suối nữa thì con cũng không được đi ra suối một mình chơi, con nhớ chưa? Vâng ạ. Ừ. Nhớ là nhớ lời cô dặn, không thì ở nhà một mình cũng nguy hiểm lắm con ạ. Vâng. Mà bố con giờ này vẫn chưa về con nhỉ? Vâng, bố con chưa về đâu ạ. Ừ. Đức ơi, con học bài tiếp đi nhé, để cô đi chăn gà với thỏ, tại vì sáng nay cô đi sớm ấy, cũng chưa được chăn. Con chăn gà chăn thỏ xong rồi ạ. Thế sáng nay con hộ cô chăn gà với chăn thỏ rồi á? Vâng ạ. Rồi, Đức ngoan thế nhỉ? Đã biết giúp đỡ cô chăn gà chăn thỏ rồi đấy. Thế cô cảm ơn con nhé. Vâng ạ. Thế cô ơi, Vâng. sáng con dậy con không mắc được cái màn cao quá. Thế con vẫn chưa cất được á? Vâng ạ. Thế thì cô vào cất cho, tại vì cái màn nó cũng hơi cao. Vâng. Thế con học bài tiếp đi, để cô vào cất cho. Vâng. Đức mới tập gấp chăn nhưng mà gấp chưa được vuông vắn mấy. Nhưng mà thằng bé còn bé như thế mà biết tự giác làm, với lại biết làm như thế thì cũng gọi là được rồi. Sau này mình sẽ dạy thêm cho thằng bé, chắc chắn là thằng bé sẽ giỏi hơn rất nhiều. Huyện Quả Bầu. Ngày xưa có một vợ chồng nọ đi rừng và bắt được một con gì Con nấy. học bài gì đấy con? Con đang học huyện Quả Bầu ạ.
Mà con học ấy, con nên nhớ là học bài nào thuộc bài đấy con nhé. Vâng. Tại vì là cứ con học nhiều bài ấy, đến lúc nó học nhiều sẽ lẫn lộn vào nhau thì con sẽ không nhớ được. Nên là con cứ học từng bài, khi nào thuộc thì học bài khác con ạ. Vâng ạ. Mà con ngồi học đi nhé. Vâng. Bây giờ vẫn còn sớm, cô tranh thủ đi trồng mấy cây hoa kia ra chỗ lối đi kia cho đẹp con ạ. Vâng ạ. Không thì cô ươm ở đây thì hoa nó cũng già rồi nên là phải trồng rồi con ạ. Vâng ạ. Thì con học đi. Vâng. Mấy cây hoa này đến tuổi trồng ra đất rồi. Không trồng được thì như mấy cây kia nó héo mất rồi. Là bây giờ mình sẽ tranh thủ trồng từng ít một, trồng những cây hoa này chứ. Con không học bài à? Con hộ cô xây cổng để cho đẹp ra cô ạ. Thế cô dạy con học cô làm nhé. Vâng. Đây con dạy con này. Bây giờ trồng thì con phải bỏ cái bầu này đi thì Vâng. cây khi trồng xuống đất thì mới phát triển được con ạ. Vâng. Nên là con bỏ đi. Ừ. Là cô muốn sau này tái sử dụng lại cái bầu này ấy, thì cô lật cái
cây hoa lên xong là cô kéo cái bầu này ra. Đấy, thế là vẫn giữ nguyên được cái túi bầu này, sau này mình vẫn sử dụng lại được con ạ. Vâng ạ. Xong là con trồng cây hoa này xuống đất, con vùi đất lên. Đấy, con vùi đất vào. Ừ. Khi nào kín cái cây hoa này là được con ạ. Vâng ạ. Đấy, thế là trồng xong rồi con ạ. Vâng ạ. Mà con chỉ cần hộ cô bê mấy cây hoa ra đây là được rồi. Vâng. Không thì con trồng này bẩn tay lắm con ạ. Vâng. Khi nào với lại nắng nữa, khi nào hôm nay trời ra mát thì con hộ cô sau cũng được. Vâng ạ. Thì con đi hộ cô bê mấy cây ra đây xong là con lại vào học bài tiếp đi con nhé. Vâng ạ. Hay một quá. Đây con đặt đây cho cô. Vâng.